Listening chưa? Vẫn chưa listening. Làm bài listening chưa? Đấy, chết tôi rồi. Làm chưa? Chưa đúng không? Nhanh gọn lẹ. Làm hay chưa? Dạ chưa. Úi xời ơi, chết tôi. Em Phương đã làm bài nghe chưa? Chưa. Chết tôi rồi, đấy thấy chưa? Tôi biết ngay mà. Em Thảo, Ngọc đã làm bài nghe chưa? Dạ, em làm rồi cô. Tuyệt vời, sao em không gửi lên Drive? Em Khánh Hằng và chị Hà nè. Là phải nộp lên file hết không? Okay, everybody, let me share the screen and we're gonna start right now. Miss Hà kêu em đang dâu đây, trời ơi. Share lên Drive cho chị nha. Rồi. Share lên Drive. Okay, so let's get started with Phương nhé. Hôm bữa là học đến bài này rồi phải không? Nhiều đấy. Okay, so let's talk about social network. Social network, everybody. Let's get started with Phương. Phương, so what kinds of social networking websites do you like to use? Honestly, up till now, I've been using a mixed variety of social networking websites for different purposes. When it comes to my favorite website, I would say e-commerce without hesitation. Mm-hmm. You know, like they are social platforms which allows users to have like online shopping and payment. I mean, you can buy various things from other part of the country or from other part of the world without geographical barriers. You just need to stay at home and just by click a button, you can have all the whole world at your fingertips. I think that e-commerce are really do wonders for people, and they can be considered to be be considered to be the most significant factor in shopping Revolution. In revolutionizing shopping experiences. Trong cách mà sao? Cách mạng hóa cái trải nghiệm mua hàng. Revolutionize. Em dùng nhiều từ nó tối nghĩa quá. Thứ nhất, without geographic barriers, no weird. Without geographical barriers. Without geographical barriers. Ok, cũng được, cũng ổn, nhưng mà nghe đấy nó hơi bị cumbersome, nó hơi cồng kềnh ở chỗ đó rồi. Ok, they are social platforms, social media platforms, chứ không có social platform. Social media platforms which allow không có s, tự nhiên thêm s rồi chứ allow here, sai. E-commerce websites hoặc là e-commerce sites, chứ mình không được nói là e-commerce which are allowed là sai rồi nha Phương nha, coi chừng cái dạng từ em sai hoài luôn nha. Lại chị one more time. Rồi. So honestly, up till now, I've been using a mixed variety of social networking websites for different purposes. But when it comes to my favorite websites, I would say e-commerce without hesitation. They are media platform. They are social media
can buy Online shopping pavement. Tại sao lại có pavement ở đấy hả em? Tại sao online shopping lại pavement here? I don't get that part. Sao lại có vỉa hè ở đấy? payment á, payment. Trời ơi, payment. Alright, keep going. Payment. Mm-hmm. I mean, you can buy various things from other part of the country or even other part of the world, from other part of the world. You just need to stay at home and just by a click of a button, you can have all the whole world at your fingertips without geographical barriers. Without geographical barrier. Without geographical barriers. Yes. So I suppose that it really do wonders for humans' life, and it can be considered because it can revolutionize shopping experience. Yes, revolutionize shopping experiences. People don't have to travel. People don't have to physically travel to brick and mortar shops. But now they can buy things online, or they can purchase things online, which revolutionizes shopping experiences. Được chưa? Rồi, những cái shop mà nó là shop mà kiểu shop thật đấy, chứ không phải là shop online đấy, thì người ta sẽ gọi cái đấy là brick and mortar shop. Em nói nó vẫn bị chậm sao Miss Hiền nó kêu là nói được là sao ta? Nói chậm nha. Cái tốc độ phải nhanh nữa. Speaking part 1 mà chậm như vậy là không được. Chúng ta phải tăng cái tốc lên. Rồi, alright, so Miss Lan, it's your turn. What kinds of social networking websites do you like to use? Miss Lan, hello. Yeah, hello. Yes, nowadays there are a lot Nowadays, of see ya. a lot of socialists. Nowadays. Yeah, nowadays there are a lot of social network websites. So the website I like the most is a good. Hello. It's Google. I think it's a tool for searching everything in this, and I like it because it's useful for me. I can use it for my work, and I can search, and I can do everything in it. I think it's I can do everything with it. yeah, I can do everything with it. Right. It's a tool. Tool. Okay, nice. Tool. Ổn rồi đó. Ổn nha. Alright, so Thảo Ngọc, what do you say? Ngọc, so what kinds of social networking websites do you like to use? Hello? Yeah. Hello? Ủa Ngọc ơi, em có nghe chị không? Hello. Ủa? I think not only me, and not the younger generation often use social networking. Social networking sites. Social networking site. I am addicted to Facebook, Instagram, which are the most popular social networking site, and What kinds of social networking sites do you like to use? Alright, let me see. Probably one of the most prevalent social media platforms, which is TikTok, because I guess everyone is addicted to TikTok. I mean, the algorithm is designed in a way that constantly suggests videos in accordance with the user's interests.
So that's the reason why that's the reason why it consumes a lot of time of the young generation. Apart from that, I think Facebook is still a very popular platform for people to share stories and get updates with the latest news. So yeah, these are the most popular platforms. Thấy chưa? Có cái gì đâu khó nói ạ, chấm hỏi chấm luôn đấy em ơi. Chị đang chấm hỏi chấm luôn. Trời, mới câu part 1 lại liền cho chị. Không chuẩn bị bài kỹ. I think not only me, including the younger generation, often use social network design. I'm addicted to Facebook, Instagram, which are the most popular social network design. I think Facebook has become part of my everyday life. I can make friends with many people who I didn't know, and following my idol because they always update, stay on Their status, update their status. Their status. Yes, that's right. What? Social media platforms. Rồi, update their status nha. Their status. Các em có cập nhật tin tức thì mình sẽ nói là sao ạ? Keep abreast with the current affairs. Được rồi đấy. Thảo Ngọc có được sau khi bị la sảng hôn ạ. Thì em Thảo Ngọc đã nói rồi đấy. Next. Được. Khanh. Trời, gọi thứ tên cứ lề mề nhỉ. Các em nhanh lên. Rồi Khanh. There are many websites I usually use. Facebook is a good case in point. I usually log in this website in order to read news and doing some recreational activities such as watching Video. Trời, video ký đầu giờ đó. Videos. Watching videos, seeing a picture of my friend, or put my picture and share a story. And sharing stories. Sharing stories. Yes. Cái phần trình bày của I'm just ghi chữ P, tức là có vấn đề với phát âm cái chữ đấy nhá mọi người nhá. Ví dụ tool như với Slan là đọc là tool là sai là tool. Rồi videos là em đọc là video, chị ghi P đây là lỗi phát âm nhá. Ok, very good job. Được phết đấy chứ. Xong Miss Hiền đã bảo là ngoài bạn Phương ra thì còn lại là hơi chậm. Còn lại hơi chậm là phải sửa lỗi phát âm hơi nhiều, mà hôm nay cũng được ấy. Rồi Dũng. Em Dũng đâu? Trời ơi, gọi tới tên cứ lè mé nhỉ. Nào. Nowadays there are lots of social networking websites that I use, but the websites I like the most is Duolingo. Oh, okay. This website provide me a lot of foreign language courses. Like courses, language learning courses. Courses including English, French, German, and Chinese. I find the lecture in Duolingo are very useful because they are designed very beautiful and eye-catching for me. They're designed in a very engaging and captivating way. They are designed in an engaging and captivating way.
Nhanh nhanh. In a very engaging and captivating way. And they are designed in very engaging and captivating way. The exercise can help me to improve my lexical grammar. Lexical resource. Lexical resource. And some important use like speaking, reading, listening, Rồi đó. writing in your test. Được. Rồi ok, đọc lại chị chữ này engaging. Engaging. Không có engaging đấy nhá. Ký đầu bây giờ đó. Engaging. Đúng rồi, engaging là nó mang cái tính là sao ạ? Thú vị, nó thú vị khiến cho mình bị cuốn vào ấy, rất là cuốn. Engaging là cuốn và captivating hấp dẫn, cuốn và hấp dẫn. Alright. Rồi. Next, back to Phương. Do you use social networking? What? No, I'm not going to ask you this question. It's kind of similar to the previous one. Question number 2. What kind of people do you like to be friends with on those websites? So from my observation, social networking sites are developing on a global scale, so it attracts millions of users all around the world. As a result, there are innumerable kinds of people using it on a regular basis. However, when it comes to the people Innumerable là nghe hơi kỳ đó. As a result, there are a great, hoặc là as a result, there are an increasing number of people. Yeah, there are increasing numbers of people using them on a regular basis. But talking about the kind of people who I could like to be friends with, they are. Chết rồi em ơi, cái này đi thi là chết luôn á. Mình phải nhanh lên, mình phản xạ nhanh như các bạn hồi nãy nè. Chứ mình nghĩ hơi lâu rồi đấy. Em giới thiệu xong em đi lòng vòng quá trời quá đất. Bây giờ mình nói chuyện giống như một người bình thường. Mình ngưng cái kiểu nói chuyện công nghiệp với cho chị. Em nói chuyện rất là công nghiệp luôn. Công nghiệp với kiểu mà học thuộc những cái sẵn cái platform mà lúc nói mất tự nhiên. Bây giờ mình chỉ cần nói là ok, what kind of people do you like to be friends with? Để chị demo cho tắt mic. Tắt mic. Mình cứ tưởng tượng mình nói chuyện người bạn thôi. What kind of people do you like to be friends with on those websites? Okay, I'm an introvert, so I only like to make friends with people whom I know. For example, my friends or my family or my acquaintances. Apart from that, I don't like to add new people as friend because it's very dangerous. I mean, I've heard a lot of fraud and scammers on the internet who are willing to trick you, who constantly trick you out of money. So no, it's definitely a no. I only make friends with people whom I know very well. Đấy, chẳng hạn như thế. Nếu không, trả lời ngược lại. Oh, as an extrovert, I add everybody as a friend. I mean, as long as I find their profile interesting, I'm going to add them as a friend. And I feel like it's very easy to make new friends these days, thanks to the proliferation of the internet. So, yeah, I make friends with everybody, basically, as long as they're willing to make friends with me. Đơn giản như thế thôi, sao mà mình nghĩ cái gì khó thế cơ chứ này. Cứ nghĩ ra những cái từ khó, xong rồi cứ nghĩ ra những cái câu dẫn vào nó không có liên quan cái gì cả, xong rồi nói nó chọc lốc luôn. Mà trong khi đó mình bẻ gãy hết cả độ lưu loát luôn của chị rồi. Ở part 1 mà không lưu loát nổi thì làm sao mà sang nổi cái phần khác. Lại liền đó chị không chấp nhận cái kiểu không lưu loát nha. Phần part 1 mới part 1 mà đã toang vậy rồi. Lại. So honestly, I use social networking site for my study purpose. So I tend to make friends with anybody who are good learners and are proficient. Proficient là sao? I think proficient. What is that? I think that
What is that? What is professor là sao? Profession. Chị không hiểu em nói cái gì luôn á. Là sao? Không hiểu, chị không hiểu. What do you mean by saying that? Profficient. Profession. Tại sao lại proficient? Tại sao lại dùng cái từ proficient ở đây? Tại sao lại dùng cái từ proficient ở đây? Bởi vì cái từ đằng trước cái từ này là danh từ mà. Tại sao lại dùng tính từ ạ? Tính từ em tính từ thôi chị quay lại Phương Sam chưa chuẩn bị kỹ bài lớp lúc nào cũng toang cái này chết em nhá. Khanh. Này lớp này họ trả lời câu 1 mà chưa nên hồn làm sao mà đòi lên được C1. Khanh, say what kind of people do you like to be friends with on those websites? To be honest, I'm introvert, so I don't have many friends in social network. On social media. On social media, I often only make friends with those who I know or meet. Those who I know. Those gì đâu? Those who I know Yes. or meet in real time. Not real time, in person, gặp trực tiếp, meet in real life hoặc là meet in person. Yes. Tốt rồi đấy. Nói lại cho chị nhá Khanh nhá. Độ lưu loát ổn, thấy không? Trả lời đơn giản như bạn Khanh thôi, nhanh chóng lên cho chị, lưu loát vào. What kind of people do you like to be friends with on those websites? Be careful with the pronunciation of these words. There you go. To be honest, I'm an introvert person. So Introverted person. introverted person. So I don't have many friends in social media. On social media. On social media, Yes. I only make friends with those who I know or meet in person. Excellent. Tốt. Okay, so let's move on to Thảo Ngọc. What kind of people do you like to be friends with on those websites? Ngọc ơi em ơi. Ngọc ơi. Okay, Miss Lan. Hello, Miss Lan. Can you hear me? Yes? I'm here. Okay, so what do you say? Yeah. A person I was so impressed, and she's smart person, and she make me feel fresh. At the first time I learned English, and I think Pressure. she make a show and the show for the poor people, and she give the poor people money. Her name is Helen. Helen. And I think in this website many people can learn the English in this, and I so impressed at the website. So in pressure hả chị? I was under pressure. Cảm thấy áp lực ạ. Impressed. Oh, trời ơi. I was impressed. I am impressed. I'm impressed by this website. Impressed. By this person hả? By her contribution. I'm impressed by her contribution to the English learning community. One more time lại chị. Yeah. Ổn cũng ổn đấy, lưu loát. Yeah. A person I am impressed by her contribution. Không, phát âm sai rồi chị ơi. Impressed, nó sờ nhẹ thôi, không có sờ nặng. Impressed. Yes, that's right, impressed. A person I'm impressed by her contributions. Oh no, tại sao lại a person I'm impressed by? Câu đầu mình nói làm sao ạ? A person I'm impressed by her
Ô, tại sao lại như thế hả? Tại sao lại như thế hả? Tại sao lại là một người tôi cảm thấy ấn tượng vì sự đóng góp là sao? Đầu tiên mình phải nói là tôi muốn nói về một cái người tôi gặp trên mạng xã hội, mà người này đấy thì mình phải nói là okay, so I like to talk about a person that I'm gonna talk about a person that motivates me to learn English a lot. Her name is Helen, and honestly speaking, I'm very impressed by her contribution to the English learning community. Đấy, chứ tụi mình phải giới thiệu nó trước, tự nhiên nói đây là sao em không hiểu. One more time. Yeah, I'm gonna talk about a person I was. No. I'm gonna talk about a person who inspires me to learn English. Who has inspired me to learn English? I'm gonna talk about a person who has inspired me To learn English? to learn English. Yes, her name is Helen, and I'm impressed by her contribution to English learning community. And she is a smart person, and that is a show for the poor people. I think I want to be friends with her on this website. Right. That is a show for poor people là sao em không hiểu chỗ đấy ạ? Cái chương trình cho những người nghèo. Thế là programs không phải show ạ. Programs. Cô ta thường tổ chức những chương trình học tiếng Anh cho những người nghèo tham gia miễn phí đúng không ạ? Đúng không ạ? Vậy thì cái chương trình đấy là cái chương trình mà làm từ thiện, charity, chương trình làm từ thiện cho những người nghèo. Thế thì mình sẽ nói she often organized charity programs. Chứ không có liên quan đến việc học tiếng Anh đúng không ạ? Không, tức là cái chương trình đấy thì dành có tới là những người học tiếng Anh có thể nghe cái chương trình như thế để tức là nó có cái phần subtitle để cho những người học giống như là cái BBC cái mà cô giáo hôm trước gửi cho lớp mình nghe thì mọi người cũng hay sử dụng cái chương trình đó để nghe. Cả cái câu chị nói không một câu nào nó diễn tả đúng ý luôn, nên thành ra em phải viết lại hết luôn. So I'm going to talk about a person who has inspired me to learn English, and her name is Helen. Ôi, nó hơi bị ồn nhá. Cái tiếng hơi bị ồn ạ. Yes. I'm going to talk about a person who has inspired me to learn English, and her name is Helen. I'm actually very impressed by her contribution to the English learning community. She often organizes charity programs that support the poor and makes she often organizes charity programs that support the poor and makes videos about that with English subtitles so everybody can learn English from many different parts of the world. One more time lại. I'm gonna talk about a person who has inspired me to learn English. I'm impressed by her contribution to the English learning community. She often organizes charity programs that support the poor and makes video about that with English subtitles that the people can learn English in this website. Right. So people can learn English better. Tốt rồi đó. Yes. Okay, so back to bạn. Rồi Thảo Ngọc có trả lời đúng không em? Yeah. Yes. I always been friend with I know them before, and the person I want to make friend is have a good profile and make a good impression. It's easy to make new friends
As long as, không có unless, as long as. Miễn là as long as. Unless, yeah, unless as long as. Không có unless là trừ khi, as long as. As long as. It's very easy to make new friends online as long as you have a good profile. Yeah. Không có yeah, nói lại liền em. It's easy to make new friends as long as you have a nice image and good profile. Good profile. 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 Không có profile nha, profile. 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 Yes, alright. Rồi, nói lại nguyên câu cho chị. What kind of people do you like to be friends with on those websites? Yes, I always as friend with I know that. No, I only add friends with people whom I know. Who I know. With the people whom I only add friends with the people whom I know. Yeah. Hello? Yeah. I only have friends with the people whom I know. And the person I want to make friends is have Make friends with. good- Make friends with. as friend with have a good profile on the internet. It's easy to make new friends as long as you have a nice image and good profile. Tốt, xuất sắc luôn đấy. Miễn là nhé. Giỏi đấy. Okay, so back to Phương. Yeah. So, I use social platforms for my study purpose. So I tend to be friends with those who are bookworm and have a desire for studying like me. I suppose that they really help me to make a progress in my study, and we can encourage each other to improve. To improve what? To improve. Cải thiện cái gì chứ? To improve our study. Ok, again. Tại sao lại vẫn ngập ngừng như thế nhỉ? Lại cho chị đi. Sao lại kỳ thế nhỉ? Honestly, I'm the person. Honestly, I use social networking site for my study purpose. So I tend to be friends with those who are bookworm and have a desire for studying like me. I suppose that they are really important in helping me to improve my study, and we can encourage each other to make a progress in our study. Yes! Make progress, đúng không? Make progress thôi. Chị đang cái lần thứ 3 này rất là tốt này. Bây giờ chị chat hỏi là tại sao mà em lại vấp như thế, là bởi vì là sao, cái gì đang diễn ra trong đầu vậy? Chị hơi bất ngờ bởi vì là rõ ràng năng lực của em là hơn tất cả những bạn trong lớp nhưng nói lại chậm hơn các bạn rất nhiều. Là tại sao vậy nhỉ? Là lý do tại sao vậy? Là lúc nói mình nghĩ cái gì trong đầu vậy? Mình suy nghĩ cái gì trong đầu? Hả Phương? Lúc em nói là em suy nghĩ cái gì trong đầu vậy? Hả? Chị đang muốn tìm hiểu cái lý do tại sao lại như thế. Là lúc nói em đang suy nghĩ cái gì trong đầu? Em hơi run. Thế là lúc đi thi là cũng run như thế đúng không? Nên là tịt đúng không? Hay là như nào? Lúc đó em hơi run với chị. Chị đang nghi ngờ cái lý do là tại vì em hay nghĩ
tới những cái từ nó quá khó so với cái khả năng của mình á. Thế nên là lúc mà em tập trung vào việc nghĩ từ thì em làm đánh mất cái độ lưu loát. Bởi vì đây là cái cách mà chị cảm giác nhận thấy ở cái cách nói của em. Đó là em hay đi theo cái kiểu mà kiểu công nghiệp ấy, những cái kiểu script, rồi những cái kiểu mà bài mà người ta hay cho trên mạng, là em nghĩ là trả lời là phải kiểu IELTS, mà em không nghĩ đến cái việc là nói nó phải tự nhiên ấy. Thế thành ra lúc mà mình nói mình cứ phải nghĩ đến những cái từ vựng, rồi mình phải nghĩ đến cái cấu trúc, nó khiến cho cái phần nói của mình chậm, và mình nghĩ không ra ý mà mình tập trung vào từ không, mà nên cái ý của mình nó cũng không ổn nữa ấy. Thế có phải thế không? Có phải là đang nghĩ về từ đúng không? Nghĩ về từ và ngữ pháp đúng không? Hả Phương? Không nghĩ về từ nữa. Bây giờ em tập trung vào cái điều em muốn chia sẻ cho chị xem thử đi. Hãy nói về những điều em muốn chia sẻ, chứ không phải là nói về những cái cụm từ, cho cái cụm từ này từ kia vào cho nó đắt giá. Bởi vì chị nói cho các em nghe lý do mà các em không thể nào nhảy được lên 7, đó chính là bởi vì nói không có nội dung, nói dại nói sảng. Nói dại nói sảng, nói không có nội dung thì là nó sẽ làm, thứ nhất là mình mất độ lưu loát, thứ hai là nói những câu nó không có ý nghĩa và vấp lên vấp xuống quá nhiều. Đấy, những người được 7 là người ta thứ nhất là phải đạt được cái độ lưu loát, phát âm phải ổn. Em chỉ đạt được mỗi yếu tố là phát âm ổn thôi, còn lại là lưu loát không ổn, gãy hết luôn. Và sau đó là sao? Cái nội dung không có gì mấy, cái nội dung toàn giống kiểu nhét từ vào ấy. Mà như thế khi mà các em nhét từ mà từ nó còn không hợp ngữ cảnh, lúc đó nó còn buồn cười hơn luôn. Vậy là mình mất hết cả vấn đề về từ vựng, là mình mất hết ngữ pháp. Và sao ạ? Mình mất hết độ mạch lạc, độ trôi chảy luôn. Vậy còn mỗi cái yếu tố ngữ pháp nữa thì còn nói chuyện gì nữa. Thế ta phải cắt hết mất cả 3 yếu tố luôn chỉ vì như thế. Nên hãy tập trung vào độ lưu loát cho chị. Chứ chị hơi bị ngạc nhiên là bởi vì trong cái lớp này chưa có một bạn nào thi IELTS cả. Và các bạn ấy cũng là sao? Từ B1 là hơi bị yếu luôn. Đặc biệt là bạn Thảo Ngọc này, bạn Khanh là từ B1 để nhảy lên B2. Mà các bạn ấy đu ổn. Mà trong cái đó các bạn còn lại, chị Lan ví dụ, bạn Dũng chưa bao giờ biết cái IELTS là cái gì luôn á. Mà người ta trình bày phần part 1 tốt là mình phải xem lại cái chiến thuật của mình đang đi nó không ổn. Là mình đang, nếu mà em thấy là khi mà tập trung vào ý tưởng thì kể cả những cái người bình thường có level không có gì là ấn tượng, người ta vẫn có thể nói rò được hết. Speaking part 1 và part 2. Thậm chí người ta có thể chạm được tới con 7 nếu phát âm của người ta chỉnh đốn hơn nữa. Mình phải thay đổi ngay chứ không mình gắn vào cái đầu cái tư tưởng là mình học từ vựng là chết nha em nhá. Rồi, Dũng, what do you say? To be honest, I'm a cautious person, so I don't want to make any friends in social media. On social media. On social media, Yes. I only have friends with my friend that I know well, and my family member like mother and father. Moreover, I don't want to make friends with strange people because I'm afraid that I'm afraid that I'm afraid that they will reveal my personal information. Exactly. They may reveal my personal information. Right. Họ sẽ cướp thông tin và sau đó thì sao ạ? Để lộ đúng không? They may steal and then reveal my personal information. Đúng không? They may steal and reveal my personal information. Rất ổn nha Dũng nha. Nói lại đi. Make friends và friends phải see nha. Làm lần nữa đi em. Ổn. To be honest, I'm a cautious person, so I don't want to make many friends, and I only have friends with my friend that I know. With those whom I know. With those whom I know. With those whom I know. So, with those who I know, Mm-hmm. who I know well, and my family member like mother and father. Mm-hmm. Moreover, I don't want to make friends with strange people because With strangers. With strangers. because I'm afraid that they will steal my personal idea and reveal it. And reveal it to other people. Reveal it to other people. Tốt. Được ấy. Không cần ghi lỗi, chả lỗi nào.
Okay, let's talk about geography. Back to lại Phương nhé. Nào, do you like geography? Nhanh nha, tập trung vào tốc độ và ý tưởng này. To be honest, I'm really into. I'm really into. Yeah, I'm really into learning geography. Why my classmates are fed up with learning geography because they consider it as a boring and dull subject. I have curious about the planet we are living in. And I'm always curious about. I'm always curious about the planet we are living in, and have a desire for discovering the formation of the Earth. In addition, in geography class, I can also learn more about the features of nature, the climate, and the geographical locations of many countries all over the world. Xuất sắc, thấy chưa? Phương thấy chưa? Phương thấy chưa, hiểu chưa? Đấy, ôi giời ơi, nói như thế mới là đúng cái mục tiêu em ạ. Khi mà em tập trung vào ý tưởng, đấy từ đừng có tưởng là những cái từ em dùng là nó đơn giản nha. Có thể em tưởng nó đơn giản nhưng mà nó không hề đơn giản đâu. Đấy, ví dụ như là geographical locations, những cái từ rất là chuyên ngành. Đấy, đúng không? Không phải là are fading up with nha, bởi vì cái này là tính từ ấy, you không thể nói là thêm in vào đây được, em hiểu chưa? Hiểu chưa? Phương hiểu chưa? Phương rồi có nghe chị nói cái gì không em? Đang dùng cái từ while other people đấy, other students đang dùng với cấu trúc phức này, rất là hay đúng không? Khi người khác dùng câu đơn em dùng cấu trúc phức này. While other students are fed up with geography, I find I'm always curious about, rất là hay chưa? Khi người khác đang như thế nào thì tôi làm sao? With geography, because they find it very boring and dull. I'm always curious about the magnificent nature of different geographical locations in the world. Cái gì đấy, bạn nói cái gì đấy đúng không ạ? Rất tốt nha. Phương thấy sự bật lên hẳn chưa? Hỏi em. Em phải nghe lời chị thì là em mới lên được 7 đến 7.5. Chị biết được cái sức của em có thể lên được 7.5 mà em cứ vậy đó, cứ không nghe. Bây giờ nghe là thấy khác hẳn chưa? Úi giời ơi, kinh nghiệm của ta bao lâu ta chỉ cho là phải đúng. Xuất sắc chưa? Quá là xuất sắc nha. Xoay, duyệt. Rồi next. Khanh, it's your turn. Khanh đâu rồi? Definitely, I'm a big fan of geography because this subject is interesting. It helps me enrich my knowledge about. Enrich my knowledge. Enrich my knowledge. Enrich my knowledge. Âm cuối. Enrich my knowledge. Enrich my knowledge about many knowledge Enrich. in my country. Enrich. All over the world. Enrich. Enrich. Tại sao không đọc âm cuối? Enrich my knowledge about many locations in my country, even all over the world. Moreover, learning geography programs provide information about terrain and weather and many other sectors such as culture, economy, and population. It's helped me. It is so important in my life. Yeah. No. It helps me improve my comprehensive knowledge. Kiến thức toàn diện á. Được nha, thằng Khanh tiến bộ lắm luôn á. Nè. Thứ nhất. Cái âm cuối you quên, nó chỉ ký đầu online giờ nó chỉ như thế rồi mà cứ như vậy là sao? Enrich my knowledge. Enrich my knowledge. Rồi, many locations, lại không xì ở đây. Many locations. Many locations. Rồi, cái này là terrain em nhé. Terrain, nhớ là một là terrain. Terrain. Hay là terrain nhỉ? Terrain. Đúng rồi, terrain đấy. Đọc cái chữ ren này, tờ và ren. Ren là mưa, terrain. Rồi, nãy em liệt kê những cái lĩnh vực khác, cái đấy người ta gọi là fields, many other fields, chứ không phải sectors nha. Many other fields. Lĩnh vực liên quan đến kiến thức ấy, thì người ta dùng cái chữ fields. Còn sectors là những lĩnh vực liên quan đến đầu tư.
Em hiểu không? Fields. Rồi. Thứ hai là kiến thức toàn diện là improve my comprehensive knowledge. It helped me become a comprehensive person. No, không được. Không có comprehensive person. It helps me improve my comprehensive knowledge. Rồi nói lại. Definitely, I'm a big fan of geography because this subject is so interesting. It helps me enrich my knowledge about many locations in my country and all over the world. Moreover, learning geography programs provide information about terrain and weather and many other fields such as population, economy, and culture. It helped me improve my comprehensive knowledge. Rồi, demography giống như population, demography, nhân khẩu học. Demography. Đúng rồi, được, tốt. Rồi, next. Thảo Ngọc, what do you say? No. Geography is not my thing. It's complicated and boring to me. But sometimes I feel necessary when I go to travel in the world and I want to know different countries. So I still have to figure out. Figure out what? Figure out geography subject. Tại sao lại figure out geography subject? Em không hiểu câu cuối nha. I don't understand the last sentence. Là sao em? Chị không hiểu câu cuối. Là mặc dù không thích nhưng mà em đều muốn tìm hiểu về cái môn học này. Không hiểu. Learn more about geography. Learn more about my geography em nhé. Khanh ơi, tắt mic. Úi giời ơi, nói khí thế. Rồi, nói lại anh Ngọc. Ngọc được phết đấy. I learn more. Learn more about geography. Yes. Geography is not my hobbies. Has never been my cup of tea. Chưa bao giờ là cái môn tôi yêu thích. Has never been my cup of tea. Cup of tea ấy, tức là cái này chỉ dùng cái dạng phủ định ấy nhá các em nhá, đừng có dùng khẳng định ấy, buồn cười ra. Rồi, bà Ngọc nói lại. Yes. Ngọc nói lại em. Yes. Geography has never been my cup of tea. It's complicated and boring to me. But sometimes I feel necessary when I go to travel in the world and I want to know different countries. So I still learn more geography. I want to learn about the history and culture of different countries around the world. Learn about the cultures and history. Được chưa? Learn about the culture. Yes. Rồi, nhớ lại. Trả lời lại. Yes. Geography has never been my cup of tea. It's complicated and boring. Complicated. Complicated and boring to me. But sometimes I feel necessary when I go to travel in the world and I want to know different countries. So Learn about the culture and history of different countries. Lặp lại nhanh lên. The culture and history country. Of different countries. Trời đất ơi. Different country. Yes. Alright. Rồi. Chị quay lại Phương nha. Phương trả lời nốt 3 câu này nha. Phương. So have you ever studied geography at school? Lại không trả lời. Okay, so Miss Lan. Okay, chị kêu Miss Lan chưa? Miss Lan, do you like geography? As you know, geography is the most significant for general
Yes. And yeah, so be honest, I don't like this subject because I cannot remember the geographical information and although I like traveling, but I don't like the geography. Yeah, geography nhé chị. Geography. Yeah, geographical. Bây giờ chị sẽ nói là geographical studies, những cái nghiên cứu về đấy, geographical studies. Geographical study. Yeah, studies ghi lộn. Rồi, ok, very nice. Miss Lan đã trả lời rất xuất sắc câu này ạ. Ok, so Dũng. Of course, I'm a big fan of geography, especially in grade 11. I have a passion for geography. I have a passion for. I have a passion for geography because I find Because không bị kho hoài. Because I find this subject is very useful. Ui dồi, find không có is. Find this subject very useful thôi. Find this subject is very Chị vừa mới nhắc là find something tính từ rồi. Cứ find something is là tại sao cố tình nói cái chữ is ở đấy nhỉ? I find this subject very useful. Tôi không có is nữa. find this subject very useful for Yes. my daily life. Exactly. I can know about the landscape of many countries all over the world. It also helped me to broaden my horizons about Horizons. the planet. Broaden my horizons. Không horizon, horizons. Horizon. Rồi, được. Okay, so back to Phương. Have you ever studied geography at school? So back to then when I was a student. Không có back to then. Back to the time when I was. Hoặc là back then when I was. Back to the time when I was a student, learning geography is mandatory in our national curriculum. So we have 2 lessons a week. I think that learning geography really helped me to release the stress from the complicated subjects like math, chemistry, and physics, and enrich our first-hand knowledge. Enrich nha, enrich. Enrich. Alright, are you good at reading maps? Am I? Yes. You trả lời nhanh nên You sẽ trả lời một loạt luôn. Các bạn khác trả lời hơi chậm, mình sẽ từng câu một. Honestly, I used to be road-minded, so I attach a great importance to I used to cái gì? I used to cái gì? road-blinded. Road, không có road. Ui dồi ôi. Road blinded. Road nha, road blinded. Honestly, I used to be road-blinded, so I attach a great importance to the ability of reading maps. I consider it as a survival skill, because being lost in reality is inevitable. Not in reality, no. Being lost sometimes is inevitable, right? Yeah. Right, okay. Nói lại câu này. Are you good at reading maps? Honestly, I used to be road-blinded, so I attach a great importance to the ability of reading maps. So I consider it as a survival skills, because being lost sometimes is inevitable. Tốt. Would you visit a country because of its geographical location? Úi giời, câu này hồi trước chị bị dính. Honestly, I don't have any intention to pay a visit to another country. But if I had a chance, I would like to travel to
which is Hello, trời đất ơi. Nè. Câu part 1. Trời ơi, làm sao bây giờ, làm sao mà không trả lời được câu này hả Phương, chết không? Nếu mà em lưu loát những câu khác mà người ta hỏi rằng một câu mà em không nói được thì chứng tỏ em học thuộc chưa? Mà những người học thuộc là người ta chỉ cho đến mức 5.5 đến 6 thôi. Không kể phát âm tốt cỡ nào luôn á, đổ sông đổ biển luôn á. Sao mà không trả lời được câu này? em không phải hiểu câu này. Trời, dễ mà. Would you visit a country because of its geographical location? Ví dụ mình không thích geography nhá. Like I mentioned earlier, I don't like geography, so I wouldn't visit a country just because of its geographical location. I like to visit Russia because the history of this country is inextricably interwoven with mine, and that's the reason why one day I hope that I can visit Russia to experience the culture and history there. Đơn giản. Phải xoay cái câu hỏi chứ, hỏi xoáy đáp xoay. Sao bây giờ là cứ thích vào cái câu hỏi, hoặc là bây giờ trả lời thì thích địa lý này. Okay, like I mentioned earlier, I'm very passionate about learning geography. However, I wouldn't visit a country just because of its geographical location, because I mean, I'm more interested in history. Even though I told you already that I love geography, but honestly speaking, I love learning about history more. And I find Russia is a country that's worth visiting because its history is inextricably interwoven with mine. So that's the reason why I love this country. And I love to see Vladimir Putin and see how his psychology works. Chẳng hạn thế. Trời ơi, làm sao mà cứ phải dắt cái đầu của mình vào câu hỏi, nó không có một cái tính sáng tạo nào cả. Bây giờ câu hỏi nó ép mình là phải trả lời là bạn có thăm một quốc gia nếu bởi vì cái vị trí địa lý của nó không? Tôi thấy là tôi sẽ thăm cái quốc gia, nhưng mà không chỉ tôi sẽ thăm, nếu mà có cơ hội thì tôi sẽ đi du lịch nước ngoài, nhưng mà tôi sẽ không thăm hay là du lịch một quốc gia chỉ vì cái vị trí địa lý của nó. Bởi vì tôi đề cập là tôi thích môn địa lý, thế nhưng mà tôi còn thích cái môn lịch sử hơn. Thế mà tôi thích là tôi muốn tìm hiểu cái quốc gia nào mà lịch sử của nó có liên kết chặt chẽ, mối tương quan chặt chẽ với lịch sử của nước tôi. Thế nên một trong những đấy là nước Nga, tôi phải tìm hiểu. Thêm nữa là tôi thấy cái ông Putin nó rất là giỏi. Thế là tôi muốn tìm hiểu là cái não bộ của ông hoạt động như nào, và cái cách ông vận hành cả một cái đế chế nó như nào. Thế ví dụ như thế, the way he operates the whole Russian Empire, like how he operates the whole Russian Empire for centuries. No, not for decades chứ, for hàng thập kỷ. Trời đất ơi, làm sao một cái đầu chúng ta cứng ngắc vậy trời. Bực luôn á. Next. Ok, Thảo Ngọc. Hỏi Thảo Ngọc câu này luôn này. Thảo Ngọc, so would you visit a country because of its geographical location? No. If I have chance to visit a different country, not because its geographical location, because of a special occasion or the country have the scenery is beautiful. Em tính gì thôi. Hỏi không được luôn á. Gửi cái đường link khác. Trời ơi, sao toan trời. Toan luôn á, trời ơi, chết tôi thôi. Làm sao mà như vậy được hả các em? Chúng ta không có hỏi xoáy đáp xoay thì hết. Không có biết hỏi xoáy đáp xoay. Lớp này là lớp nào đây? Ôi ôi. Chị Lan. Ôi sao mình đói bụng quá trời ơi. Đói bụng run tay luôn.
Okay, so Miss Lam, would you visit a country because of its geographical location? Hello? Miss Lam, what do you say? Yeah. Yeah, although I don't like geography, but Although không đi với bất ạ? Although thôi. although I don't like geography, so Không có so được ạ. Although không có đi với so được ạ. Although something rồi something else happens ạ. Yeah. Although I don't like geography, I would like to visit the country. The country shaped like a boat, and it has a border with France in Italy. And the people and very Là sao ạ? Em không hiểu ạ. and Em không hiểu. Em không hiểu ạ. Tại sao lại has a border with France là sao ạ? has a border with France. Không hiểu ạ. Cái gì ạ? Cái đấy là cái gì ạ? Tức là cái quốc gia đấy nó có đường biên giới với lại nước Pháp. Ôi giờ không có has a border là share a border. Share the border, share a border with France. Share a border with France. That is France xì chị ơi. Nếu mà chị không xì á, em nghe không ra luôn. Lý do làm sao em nghe không ra là bởi vì cái phát âm của mình có vấn đề nặng luôn. Share the border. Âm cuối mình cứ quên là share a border with France. One more time. Share the border with France. Although I don't like geography, I would like to visit a country. It's shaped like a boat. It share its border with France. Oh, I would like to visit a country whose shape resembles a book. Quyển sách mà hình dạng của nó giống với là resembles a book. Who shape resembles a book and it shares the borders and it shares the border with France. It shares the border with France. It's not a book, it's a boot. Cái ủng với cô giáo. Boot, trời ơi. Boot chứ không phải book ạ. Boot. Yeah. Again, please. Yeah. Although I don't like geography, I'd like to visit a country whose shape resembles a boat. It shares the border with France. And France has a lot of a beautiful sights. Beautiful sights. Cái chữ sights mình đọc dứt khoát là beautiful sights. Beautiful sights. Yes. When I was children, I read a book talk about France, and I have dream go to France one more in the future. So One more. Once. once in the future. France. When I was a child, I read a book about friends, and I like to visit this country in the future. Nhiều người cứ bảo talk about, sách làm sao mà nói được mà talk ạ? I read a book about friends, and I like to visit this country in the future. Which has always, sparked my curiosity. Here. Lại đi ạ. Although I don't like geography, I'd like to visit a country whose shape resembles a boat. It shares the border with France. It's a beautiful sight. I read a book about France which has always sparked my curiosity, and it's like to visit this country.
ổn rồi đấy. Okay, so how about bạn nào nhỉ? Khanh. Khanh câu này Khanh. To be honest, On it là cái gì em? On it là cái gì? On it là cái gì hả Khanh? to be honest, I'm a soldier in military department. Soda là cái gì? Soda hả? Sữa nước soda hả? Soldier, Sodia là cái gì? soldier, Không. soldier. Soldier đã chỉ bao nhiêu lần rồi, cứ sai cái từ này thôi, bực ghê luôn. Soldier. Chị nhớ là chị chỉ em Khanh chắc là phải đến lần thứ N em ạ. Hết từ lớp này sang lớp khác luôn. Em vẫn cứ sai cái chỗ phát âm cái từ này. Không biết là chị giảng em có nghe không hay là biến mất ở trong lớp rồi. Lại. Chỉ đến lần thứ N luôn em. To be honest, I'm a soldier in military department. This means I'm not permitted to go about by myself. However, in the future, if I have opportunity, I will visit another city because by learning geography, I know that these people living in this city is so friendly. Are so friendly. People are so friendly. Are so friendly, and this city have a very this city has various beautiful landscapes. Em hay nhắc cái âm lên, em sai rồi, em phải đẩy cái âm xuống. Various. Thì cứ honest rồi various thôi. Honest, various. Lại. To be honest, I'm a soldier in a military department. This means I'm not permitted to go abroad by myself. Go abroad, go abroad là cái gì? Go abroad. Go abroad. Không có go abroad mà là travel abroad. Travel abroad. Yes. Travel abroad by myself. But however, in the future, if I have opportunity, I will visit another city because by learning geography, I know that this city has very beautiful landscapes, and people living in this city are so friendly. Alright, ổn rồi đấy. Rồi, còn bạn nào ta? Dũng. I think no, because each country has its own beauty. So I don't care. Where it locates or its Rồi. Geographical. Trời ơi, nó đọc cái gì mà cuốn cái hết cả lưỡi vào cái này. Geographical location. Moreover, I think it will be more interesting to learn about that place in terms of history and culture instead of geography. Lại đi nha. My answer is no, because I think it's country. Em ơi, chị nghĩ là nếu mà bây giờ phát âm không được chứ because thì chúng ta cũng không nên học làm gì nữa ấy. Bởi vì cái chữ này chị cũng chỉ em đến lần thứ N đấy Dũng. Chị phát bực ra với những cái chữ mà chị đã chỉ đến lần thứ N mà vẫn phát âm sai. Chị nhớ là lớp nào em nói kể từ lớp C1 đến cái lớp này em vẫn cứ phát âm sai cái chữ because, mà cứ because là như thế nào, em có nghe chị giảng không? Hay là chúng ta như thế nào? Lại liền. My answer is no, because I think each country has its own beauty.
Has its own, nối âm. Each country has its own beauty, has its own beauty. Has its own. Each country has its own beauty, has its own beauty. Has its own beauty. Sao lại zone được? Has its own, has its own beauty. Has its own. Không có zone được. Has its own beauty. Has its own beauty. Rồi, lại từ đầu. My answer is no, because I think each country has its own beauty. So I don't care what is located or its geographical location. Moreover, I think it will be more exciting to explore that place in terms of history and culture instead of Geography. Yeah, geography. Alright, rồi on. Rồi back to Phương. It's your turn. Lại câu này. Em Phương có nghe không hay là để chị hello? To be honest, I'm a traveling aficionado, so it's the reason why I have a desire for traveling abroad. Back to the time when I was. Ui dồi ôi, đấy theo lại quay lại cái vấn đề gọi là sao nhét từ cố gắng gây ấn tượng nhưng mà lại phát âm sai và sử dụng sai ngữ cảnh. Không có ai nói là traveling aficionado cả, aficionado mới đúng. Ui dồi ôi, đấy người ta gọi là travel buff, cái người mê travel là phải là travel buff, là đúng cái collocation của nó. Hoặc là an avid travel lover, an avid traveler chứ, an avid traveler. Đấy, vẫn lại là sao? Vấn đề là nói lưu loát chưa nên hồn, nhưng thích sâu từ, khoe từ, nên vấn đề là toang. Thi điểm với toang, chúng ta không có gì thắc mắc cả và giám khảo chấm không bao giờ sai. Chị nhắc cho các em là thế, giám khảo chấm không bao giờ có chuyện sai. Lại liền. Chúng ta không có cái kiểu chúng ta lên mạng xong chúng ta tra những cái cụm từ nào nói cho hay rồi paraphrase cái cụm từ ra. Chúng ta rất là hay cái kiểu những cái bạn mà thi kiểu IELTS mà nói kiểu công nghiệp giống như bạn Phương đây này. Lúc nào cũng sao lên mạng tra từ đồng nghĩa synonyms ấy. Synonym là lên từ điển thesaurus cái gì đó tra ra. Tra xong rồi phải dùng cái từ big words vào thì nó mới ổn. Mà lưu loát thì chưa nên hồn. Mạch lạc logic thì không vào đâu, không đâu vào đâu hết. Nói những cái câu đơn giản như này, nói còn rặn còn không nổi ra nữa thì chúng ta search làm gì những cái từ nó vượt ngoài cái tầm hiểu biết của chúng ta và chúng ta dùng trọc lắc ngữ cảnh luôn. Như thế đọc nghe nó có buồn cười không? Em thấy có buồn cười không? Chị nhắc mà em không nghe, chị cũng không biết làm nào đâu, chị cũng không nhắc nữa đâu. Chị nhắc 1-2 lần rồi thôi, chị cũng thôi đấy. Bởi vì là không nghe thầy ấy, thầy chỉ mà không nghe thì thôi, chị cũng không muốn nhắc thêm một cái lần nào nữa. Rồi thì là em muốn dùng như nào thì em dùng, em không nghe chị thì thôi. Lại đi. Back to the time when I was a small girl, I had a dream of paying a visit to Japan. However, if I had a chance to travel to Japan, I don't place any emphasis on the geographical location. I will gravitate toward the history and their cuisine and the characteristic of people here. Cuisine là cái gì? Cuisine là ẩm thực ấy ạ. Cuisine là cái gì? Tại sao lại cuisine là cái gì? Cuisine là cái gì? Cuisine. Không, em nói là cuisine ấy. Cuisine, em đọc là cuisine. Không, trước cái từ này em nói là cuisine xong cuisine ấy, cái cuisine đấy là cái gì? Rồi thứ hai là không có place any emphasis on, tức là không tự nhiên sao lại nhấn mạnh vào cái gì là sao? Sao lại nhấn mạnh vào cái gì? Ý là không quan trọng hóa hả? Thế phải nói là I would not prioritize chứ.
Đấy, lại dùng sai ngữ cảnh nữa rồi. Rất nhiều từ dùng sai ngữ cảnh, nó sai chi chít luôn đấy. Lại đi em. Hoặc là I would not put something on my priority list. Again. If I have a chance to travel to Japan, I don't pay much attention on. To đấy, pay attention mà giờ còn on nữa thì làm sao mà dùng những cái từ khó được em ơi. Pay attention to. Pay attention to is geographical location. I want to learn more about their history and their cuisines and the characteristic of people here. Characteristics, see, characteristics of the people here. It's like characteristics of the people here nhỉ. Chúng ta nói vậy là không nói characteristics rồi. Cultural practices, cultural customs. And practices. Những cái hủ tục văn hóa, những cái mà hoạt động văn hóa của những người dân ở đây. Chứ tự nhiên học biết thêm về những đặc điểm của những người ở đây là sao? Không hiểu. Đặc điểm về cái gì? Of the indigenous people. Lại luôn. Một câu cũng không nên hồn. Lại chị. Chết rồi, mới part 1 mà thế này là hơi chệch choạc nha các em nha. Lại cho chị ngay nào. Back to the time when I was a small girl, I had Small không có cần công đôi em. Thế thành không có thành chữ smart ở đây nè. Small girl, small, small girl. Small girl. Small girl. Small. Yes, again. Back to the time when I was a small girl, I had a dream of paying a visit to Japan. If I had a chance to travel to Japan one day, I don't pay much attention to their. I wouldn't. Nào mệnh đề quan hệ, mệnh đề sorry, conditional type 2, I won't. Bây giờ mình sai cả cái câu điều kiện loại 1 nữa hả em? Bây giờ em nói là if I had a chance đúng không? If I have a chance thì I won't chứ. Lại luôn hả chị? Back to the time when I was a small girl, I had a dream of paying a visit to Japan. So if I had a chance to travel to Japan, I will have a chance là phải I will sai mệnh đề quan hệ loại sai câu điều kiện loại 1 rồi. If hiện tại đơn, tương lai đơn, đúng chưa các em? Mệnh đề quan hệ loại 1, quên sorry, câu điều kiện loại 1 là sao? Lại cho chị. Back to the time when I was a small girl, I had a dream of paying a visit to Japan. So if I have a chance to travel to Japan, I will not pay much attention to their geographical location. I want to learn more about their culture, customs, and practices of the indigenous people and their cuisine. Apart from that, cuisine, the cuisine culture is also something that captures my interest. Rồi, okay, so em Ngọc nãy trả lời câu này toang này. Ngọc ơi. Yeah. No. If I have a chance to visit different countries. Now a chance to. If I have a chance to visit different countries. Yes. If I have a chance to visit. Chance lại không xì rồi, lại liền cho tôi ạ. Chance. If I have a chance to visit a different country because of a special occasion or
the country have the scenery is beautiful, and I want to style of life or people or culture of Culture, so culture. culture of country, not because of its geographical location. Right. If I have a chance to visit a country, thì em nói thẳng, if I have a chance to visit a country, I would like to travel to those that whose cultures and cuisines are prominent, not because of their geographical locations. Được chưa? Lại đi. Nói lại câu đấy chị. Thảo Ngọc có nghe chị không em? Yeah. If I have a chance to visit a country, I would like to travel to A country that has an interesting history and culture. Trời ơi, làm sao thế? Em có nghe chị giảng không? I would like to travel to a country that has an interesting culture and history thôi mà. Làm sao mà không nói được ạ? Không tập trung cái gì cả luôn ấy. I would like. Thế học hành cái này không được, em phải tập trung vào lớp, chúng ta học phải tập trung, chứ sao mà chúng ta học đầu óc chúng ta trên mây ấy, giảng cho bạn là đầu óc chúng ta cũng không nghe luôn, xong đến hồi chúng ta trả lời toang luôn. Chị vừa cái câu để y chang câu chị vừa nói bạn Phương xong tới mình cái không biết nói kiểu gì rồi, chết rồi. Lại. Yeah, if I have a chance to visit a different country, I will like to travel a country have a To a country that has to a country that has a culture or lại culture. Trời ơi, chị nản với em luôn á, chị rất nản với em. Vừa mới chỉ đọc là culture xong ấy tí cái lại là culture. Lại là culture, không biết culture cái gì luôn. Lại em. If I have a chance to visit a country, I'd like to travel to a country that has interesting culture and history. Rồi có vậy thôi đó. Vậy đây chúng ta là bài nói hay bài đọc ạ? Chúng ta đọc cái câu trả lời của người khác và thế là chúng ta xong ạ? And a special occasion, or the scenery is beautiful, not because of its geographical location. Geographical location. Geographical location. Chị biết là rất nhiều bạn trong lớp ở nhà không chuẩn bị bài kỹ, bao gồm em Thảo Ngọc đúng không? Có sao kỳ vậy? Có, không ai nói như vậy hết trơn á. Có mà tới một câu hỏi đặc biệt là em có thêm một em nữa, đó chính là em gì, em Phương. Hỏi tới mà không ý tưởng là chắc chắn là chưa ở nhà xem kỹ rồi. Không phải là chúng ta lên lớp và chúng ta copy câu hỏi, chúng ta chăm chúng lên mạng chúng ta tra xong chúng ta đọc cái đấy lên đâu nhé. Chị phát hiện ra ngay. Chị kêu chuẩn bị là như thế nào, ở nhà chúng ta phải ngồi tự trả lời trước những cái câu này, chúng ta lên ý tưởng. Bây giờ cả lớp như thế chúng ta qua có 2 cái topic ấy. Chết rồi.
Chị không chấp nhận cái kiểu đấy nha. Cái em nào mà ví dụ ấy mà mình cảm thấy mình không học hành ổn ấy, mình nhắn cho chị ấy. Chứ chị không chấp nhận cái kiểu học hành cái kiểu này được ạ. Okay, so back to Miss Lam. Did you do puzzles in your childhood? Yeah. when I was child, I did a lot of puzzle because in the past the children can play football and can play some play some other puzzle on the last time we didn't have some website that but now the children can do the puzzle in this such as flyguy or Puzzles là chơi xếp hình á chị, không chơi một kiểu xếp những cái hình nhỏ nhỏ thành một bức tranh lớn ấy. Chứ không phải là ấy đâu. em đang nghĩ cái trò chơi puzzle là ghép chữ. Không, ở puzzles là ghép những cái mảnh ghép nhỏ nhỏ thành một bức hình lớn ấy. Người ta cho cái hình lớn cho mình ghép hình theo tranh ấy. Không có thể một bạn khác để xem chuẩn bị lại hay không này. Chết rồi, vậy là bạn Phương Lan ở nhà chúng đã không chuẩn bị à? Em chuẩn bị cái câu trên nhưng không dưới lúc này em chưa chuẩn bị. Chết rồi. Cái này chết các em ạ, các em thấy